chào toàn thể các anh em trong ngành cơ khí. Vừa rồi tôi vừa vận hành và cắt thử các loại nhôm trên thị trường này, như cái thanh vách này, anh em nhìn thấy cái này, cái đường kính của dòng nhôm này rất là mỏng đấy. Vết cắt như anh em mình nhìn thấy trên đây sẽ không bị móp vào. Đây tôi vừa cắt không bị móp, không bị đây là vết cắt rất đẹp, phẳng mịn. Và tiếp đến là những dòng nhôm sinh pha và một thanh nhôm hệ như tôi vừa cắt trên đây, anh em được nhìn thấy những sản phẩm này, vết cắt rất là phẳng mịn, ngọt, không bị ba viêng, móp nhôm hay nổ nhôm. Và một điều đặc biệt nữa như anh em vừa nhìn thấy là tôi cắt những cái thanh có những thanh DC rất là mỏng. Đây, cái thanh DC rất là mỏng này. Đấy. Sẽ không gặp tình trạng bị văng như những dòng phổ thông hiện nay. Những dòng lưỡi đẩy ngang như 08, 09, 05 thì khi anh em mà cắt những thanh DC mỏng này rất là bị văng, rất dễ bị văng. Cũng như là khi mà cắt góc 45 độ thì dễ bị là hút theo lưỡi, gây hỏng me, cũng như là ảnh hưởng đến cái chất lượng của lưỡi cắt về lâu về dài. Sản phẩm vừa rồi mà tôi đang vừa cắt tất cả lại nhôm, đây là dòng máy cắt nhôm hai đầu P30, sản phẩm mới. Đây là cái sản phẩm lưỡi cắt từ dưới lên, cái cấu trúc như anh em vừa trải nghiệm, sản phẩm cắt không bị văng, không bị nổ nhôm, và cái chất lượng sản phẩm đạt cái độ chính xác là độ chính xác cao nhất trong các dòng máy cắt nhôm hai đầu hiện nay. Vì sao? Vì sao cái kết cấu của dòng này cắt sẽ không bị văng. Xin mời anh em cùng trải nghiệm, cùng được tìm hiểu cái dòng sản phẩm này. Đây anh em mình nhìn thấy trên đây này, cái cấu trúc kết cấu là lưỡi cắt được đẩy từ dưới lên này, được cái trục dẫn hướng được dẫn lên bởi cái trục dẫn hướng là cái trục dây vuông hay sử dụng cho những dòng máy CNC cao cấp. Và cái bộ động cơ là motor là dòng motor vuông rất là to này. Đấy. Đảm bảo đủ công suất, cũng như là cái dòng motor là cao cấp công nghệ của Italia. Đối với dòng này thì lưỡi cắt là sử dụng cái đường lưỡi kính là 450, dòng lưỡi Tensil, chất hàng này rất là chất lượng. Đây là dòng lưỡi từ Nhật Bản. Đấy, giúp cho anh em cắt đầy đủ các hệ nhôm, các loại nhôm hiện nay, cho ra cái sản phẩm cũng như là bền nhất. Đấy, cái cơ cấu bên trong này anh em được nhìn thấy, anh em tham quan bên trong này. Đấy, toàn bộ những piston chuyển đổi góc, piston đẩy góc lên rất là to, rất là khỏe. Và khi chúng ta là cắt những thanh mỏng, chúng ta điều chỉnh những cái van chiết áp này cho cái lượng hơi vừa phải, để khi bị kẹp xuống thì sẽ không bị móp vào. Đấy, để đảm bảo cho chất lượng cái sản phẩm, thành phẩm của chúng ta cắt ra được đảm bảo. Đấy. Đây là những cái van chiết áp này. Đây này. Mỗi đầu đều có 2 piston giữ kẹp phôi này, rất chắc chắn. Bàn bệ được thiết kế với độ chính xác là tuyệt đối này, cái độ chính xác rất cao. Đấy. Sản phẩm để dây bằng phẳng. Đấy, nha, anh em vừa cắt nhôm xong chúng ta có thể đặt tại đây, đặt nhôm vào, chúng ta có thể thử luôn, thử góc tại đây luôn. Đây, mặt bàn với độ chính xác rất là cao. Phải độ chính xác cao này thì chúng ta sẽ mà cắt thì mới đảm bảo được cái kích thước chúng ta cần cắt. Hệ thống chụp chắn này cũng được thiết kế theo cái kiểu mới, cái thiết kế úp vào đây, hình cánh quạt rất là đẹp mắt. Đấy, và tiết kiệm diện tích cho anh em, diện tích những cái khu phân xưởng. Hơn nữa đây cái bảng điều khiển này, bảng điều khiển chúng tôi trong dòng này có 2 chúng tôi sẽ thiết kế là cái bảng điều khiển là chạy trên cái mặt đất này. Trong trường hợp cái phân xưởng chúng ta là hẹp, chúng ta có thể điều chỉnh cái bảng điều khiển này, có thể cho vào một vị trí nào đấy để tiết kiệm diện tích. Và chúng tôi có một phiên bản nữa là như dòng trước, như cái dòng là một dòng nữa là bảng điều khiển sẽ được chạy trên cái đường dây này. Chúng tôi có 2 phiên bản để cho đầy đủ các phiên bản để cho các anh em lựa chọn. Đây là hệ thống đèn chiếu sáng này. Đấy, đèn chiếu sáng trong điều kiện chúng ta là thiếu ánh sáng ban đêm thì chúng ta là bật để cái đèn này lên. Đấy.
một đèn chiếu sáng này, có hệ thống kính lúp giúp anh em được nhìn dễ dàng hơn, rõ hơn. Đấy. Độ chính xác cao hơn này. Đấy. Có hai kim chỉ thước này. Đấy. Cái máy cắt được hai góc là 45 và 90 độ. Anh em được nhìn thấy chúng ta như anh em nhìn thấy tôi vừa vận hành, thao tác rất là đơn giản. Chúng ta chỉ cần kẹp và cái thao tác trên bảng điều khiển này có đều có tiếng Việt, anh em sử dụng rất là đơn giản. Và cái kết cấu toàn bộ của máy này, máy trọng tâm rất là thấp. Những dòng máy này thiết kế trọng tâm thấp để đảm bảo cái giảm thiểu độ rung lắc, cũng như là cái kết cấu của máy này toàn bộ là những sản phẩm sắt hồ. Nên máy nhìn nó thon gọn, tuy nhiên là rất là nặng hơn so với dòng máy 08, 09. Đấy, nên máy rất là tầm. Anh em sử dụng thì cắt nó đảm bảo yên tâm hơn. Đấy, toàn bộ sắt hộp này. Bên ngoài là toàn bộ là sơn tĩnh điện, với gầm máy này những chi tiết máy đều sử dụng sơn tĩnh điện hết 100%. Đây, hệ thống thước cũng được làm từ bằng inox này, từ inox hộp bảo vệ này, rất là chắc chắn. Từng chi tiết một của các dòng sản phẩm này thì đều tạo điều kiện cho anh em để cho anh em để làm việc lâu dài. Đấy, mà cái độ ổn định chính xác rất là cao. Và một điều rất là đặc biệt nữa mà anh em cũng không thể bỏ qua, đó là về hệ thống kết cấu bên trong của máy, kết cấu nguồn điện bên trong của máy này. Khác với những dòng hàng còn lại, đây là dòng sản phẩm để chúng tôi nâng cấp hệ thống điện, sử dụng hệ thống điện Schneider này. Đây là dòng điện cao cấp giúp cho anh em sử dụng sẽ được bền lâu dài. Bên cạnh đây là bộ chuyển đổi nguồn về 24V xuống những cái bàn điện từ này, giúp cho hoạt động sẽ được ổn định hơn. Ngoài ra sẽ ra hệ thống bảng điều khiển thì giúp chúng ta an toàn hơn khi chúng ta làm việc. Ví dụ như là nếu mà có ảnh hưởng đến hệ thống là điện về mà nó bị chập thì cũng không ảnh hưởng gì. Đấy, chúng ta sẽ không bị giật. Đấy, rất an toàn. Máy thiết kế hệ số an toàn rất cao và độ ổn định rất lớn. Đấy, đây là hệ thống đèn báo này, đèn cảnh báo này. Thì hệ thống cốc lọc không khí anh em được nhìn thấy phía dưới cũng sẽ khác. Đấy, từng cái chi tiết một này, cốc lọc không khí rất là cao cấp, rất là tốt. Giúp cho anh em sử dụng nó rất là bền. Đây là những hệ thống piston rất là to. Cốc lọc dầu này trong xốp này giúp anh em định lượng dầu được dễ dàng hơn. Đấy. Và đây là cái khi chúng ta hết này, chúng ta đổ dầu này, có cái hệ thống màng lọc này, lọc tất cả những cái bụi bẩn, mạc nhôm. Chúng ta sẽ không phải gặp cái vấn đề là bị tắc cái đường ống này. Đấy, do cái hệ thống đường màng lọc đầy đủ. Đây phía sau này, cái kết cấu bên phía sau của máy đây. Toàn bộ dây là sắc hết này. Như anh em sử dụng nó sẽ được lâu dài và sẽ bền. Và trên đây là cái toàn cảnh cái dòng máy cắt nhôm hai đầu P30, sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu cắt từ dưới lên. Cái sản phẩm chất lượng thì như anh em được chứng kiến vừa rồi, tôi đã cắt thử các loại nhôm cho các anh em cùng được trải nghiệm vừa rồi. Đấy, đầy đủ các loại nhôm, máy cắt được từ những nhôm mỏng như thanh vách đến những nhôm đỏ hoặc nhôm hệ 55 sinh pha, những cái bảng mặt to hơn, dài hơn, máy cắt sẽ rất đảm bảo ổn định. Đấy, và thao tác rất đơn giản. Và đây là dòng máy mới, sản phẩm cũng về giá thành cũng rất dễ dàng để anh em có thể đầu tư. Sản phẩm cũng mang giá trị tương đương với dòng 08, 09. Đây là một sản phẩm sau này sẽ là cái phương án thay thế tốt nhất cho dòng 08, 09 để anh em sử dụng cắt sẽ yên tâm, và khi anh em đã đầu tư sẽ sử dụng được lâu dài. Và ngoài dòng máy cắt P30 này thì chúng tôi còn cung cấp đầy đủ các dòng các loại máy như máy cắt nhôm hai đầu 08, 09, máy cắt K20, các loại máy phay đố, ép góc. Khi anh em làm sinh pha thì chúng ta có thể là đầu tư thêm dòng ép góc kỹ thuật số. Đấy. Và đây là những dòng máy phay rong nhanh, đều là mang những thương hiệu dòng hàng phanh tách
dòng hàng được bán chạy nhất thị trường. Là dòng máy được anh em tin tưởng sử dụng nhiều nhất cái này, chất lượng rất là cao, anh em đầu tư một lần và sử dụng được lâu dài. Và các loại máy đột dập sinh pha hệ 93 và các hệ 5 này Việt Pháp. Và để biết thêm thông tin chi tiết về sản phẩm thì anh em có thể vui lòng liên hệ với em Quỳnh, phụ trách kinh doanh công ty cổ phần Kinh-Bác Việt Nam, và anh em có thể đến cơ sở gần mình nhất. Chúng tôi hiện tại đang có chi nhánh tại 3 miền Bắc là khu vực Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội, miền Trung và Yên Chí, tại Đà Nẵng là miền Hòa Thành, Liên Triệu, Đà Nẵng, và miền trong Sài Gòn. Tôi chi nhánh tại khu vực Quang Trung, phường Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Anh em đến những cơ sở gần mình nhất đến tham quan thực tế trực tiếp máy, chúng tôi sẽ vận hành và cắt thử nhôm cho anh em để anh em hiểu rõ hơn về cái sản phẩm cũng như là chất lượng của dòng máy. Và anh em khi hợp tác với công ty thì sẽ mang lại những chế độ tốt nhất, chế độ bảo hành bảo trì, giúp cho anh em yên tâm trong quá trình chúng ta sản xuất. Và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn toàn thể các anh em cùng theo dõi video của công ty chúng tôi. Xin được trân trọng cảm ơn.